Thằng này, thằng áo xanh đấm thằng mũ xanh, tập trung đấm mũ xanh trước, thằng mũ xanh đằng sau, đấm mũ xanh trước thôi đây, thằng mũ xanh. Mũ xanh đúng không? Ừ đúng rồi, thằng này này. Đây là ai nói này? Ok. Đâu rồi? Đấm luôn. Đấm nhanh nó bò xuống đấy. Đấm xuống rồi. Nhảy xuống. Ok, nhảy xuống đi. Ê. Uầy, rồi một kill rồi em. Uầy, nó nhiều đâu, nó đông này em, nó đông này. Cực kỳ đông luôn. Nó đi cứu tao rồi đây. Ok, từ. Ok, chết rồi. Không kiếm hợp bích cả thuận đây. Đâm. 3 đâm. Đây. Đâu rồi. Đâm luôn. Ok. Đâm kéo hợp bích. Thằng mũ đỏ. Ok. Đi cùng nhau. Thằng mũ đỏ rồi. Đâm một phát vào người rồi. Đâm nó. Vào đây. Rồi, ok. Từ. Vô địch. À đây, thằng áo trắng này. Đâm nó. Áo trắng luôn. Tiếp dâm nó. Từ, đây, thằng áo cam này. Thằng này nữa. Áo cam. Ui, nó vẫn đâm một phát đầu rồi đây. Ui, nó đâm đâu một phát đầu. Mẹ, con vợ rồi. Đâm nó luôn. Từ. Để nó hồi cái máu kia đó. Sắp hồi rồi. Đừng bắn. Đây này, thằng Phách này này. Ừ. Không áp nha em ơi. Đấm nó đi, đấm chiếc chai đi. Ấn đâu rồi, đâu rồi, đâu rồi. Quay, ngoài kia nhiều người chưa? À chó. Ê, có thằng cầm súng kìa. Ê, đây, đang hồi máu ấy. Đây. Từ. Đông hết. Ê! Hay quá. Này thì Từ. Đây thằng này, thằng áo trắng này. Này. Mày kêu rồi em ạ. Đây, đấm vào đỏ. Vô địch rồi anh em ơi, sắp vô địch rồi. Áo đỏ đúng không? Cùng Kelly xong kiếm hợp bích mẹ đấm vô địch nóc sưởng luôn anh em ơi. Thằng này mà nhảy xuống là nó sợ chết anh em ạ. Đuổi nó đi. Còn mỗi thằng này thôi chạy. À mày chạy đường này, tao chạy đường này cho. Trời ơi chết. Mày không thoát được đâu. Mấy thằng lợn. Nhanh đây. Nhanh ta. Nói quay lại kìa. Đi về nó vào thuận đây. À ép góc. Mẹ dồn nó vào đường cùng đi em ơi. Mày. Dồn nó. Một phát rồi. Con lợn này. Chạy à, anh mày không. Về đường đi. Mày này chạy đi. Chạy. Một phát rồi. Ok. Mẹ nó có giáp. Lại đuổi đằng này. Vã chết mày bây giờ chứ lị. Con lợn. 50 máu. Đấu dây kìa ở bên nó chạy. Mày chết. Cái nhở. Và ui, thằng đấy kêu rồi đấy. Nó gạt tao rồi đây, đấm chết cha đi. Đấm chết cha đi. À! Đấm liên tục.
gì? Ok, vô địch. Vô địch rồi, em ơi. Dưới kìa, chơi nó luôn. Ê, Thuận ơi, nó cầm súng ấy, Thuận nhá. Đấm vỡ đầu luôn anh em ạ. Come on, let's go.